Chào tất cả anh em. Hôm nay thì giới thiệu cho anh em xem một con 1kg nữa. Con này là đẹp nhất từ trước tới giờ luôn, trong số những cái con mình đã bán. Đây, cực kỳ đẹp. Đặc biệt của con này là có thêm một cái mạch ổn áp AVR. Đây. Mạch này thì nó cực kỳ hay, vì nó chỉ ổn áp ở cái chế độ 217 220. Đấy, vì anh em quá ga thì nó cũng sẽ ổn định ở mức 215 220 thôi. Đấy. Này thì máy cực kỳ êm nhé. Đấy. Đẹp, con này thì cực kỳ đẹp luôn. Thì mình đã bỏ đi cái phần giá và phần xăng rồi. Nguyên bản thì nó đẹp lắm nhưng mà mình đã bỏ đi rồi. Thay vào đó là cái lốp cao su này. Cái này thì nó chạy êm hơn nhiều. 4 feet đây thì mình bắt feet vào cho nó. Đấy. Thì máy của nó đây. Các cái này thì mình để trần cho nó mát thôi. Mình bỏ bình xăng lên thì nó có thêm một cái bình xăng nữa thì nó nóng máy hơn. Đấy. Thì quay sơ sơ vậy thôi. Đây, mình test cho anh em xem cái độ êm của nó. Đây. Con này thì được cái là nó có mạch AVR nên là nó ổn áp ở cái chế độ 215 220 thì nó khỏe hơn so với các cái con nó không có mạch ổn áp. Con này thì đồng nguyên bản 100% luôn. Đấy. Còn một ít xăng nữa thôi, đổ cho nó hết đi. Đấy, tải hai cái quạt, hai muỗng đen, một máy bơm, một máy cắt. Này.
Đấy.